những câu nói hay đến đau lòng. Một, người ta cầm một giỏ kẹo, gặp ai cũng cho. Vậy mà vào lúc đó tôi lại nghĩ viên kẹo của mình là ngọt nhất. Hai, chúng ta dành cả thanh xuân để nắn nót cho nhau hoàn hảo, rồi dành sự hoàn hảo đó cho người đến sau. Ba, cái lạnh nhất không phải là cơn gió khi trời sang đông, mà là sự vô tâm của một người mà bạn xem là tất cả. Bốn, đau nhất là khi bạn nhận ra sự tồn tại của bạn đối với ai đó, là có cũng được, mà không có cũng chẳng sao. Năm, có một vài khoảnh khắc mà chúng ta không thể nào biết được, đó là lần cuối cùng. 6. Có những ngày chưa kịp nắng đã tối, có những lời chưa kịp nói ra đã không còn cơ hội. 7. Luôn luôn có người nói bạn thay đổi, nhưng không ai hỏi bạn đã trải qua những gì. 8. Suy cho cùng, mọi thứ thất vọng trên đời đều là do bản thân quá kỳ vọng mà ra. 9. Không phải ai ra đi trong cơn mưa cũng trở về trong nắng, không phải nụ cười nào cũng che hết được niềm đau.